Let me think on this. I'm feeling weary even after a day of rest. Uncommon materials can be found here, methinks. Well spotted. Shall we see what we can find? Haven't you a lantern arisen? At times, I find myself wondering why we must fight against each other. Is as you say. One might confidently call that a resounding victory. No doubt, this triumph will spur us into the next. Nghe câu end game được 2 ngày rồi. Hôm nay sẽ end, hứa.
Might not the seafloor shrine provide a place of refuge for the people of this land? I expect to grant us a bit more time. Still no sense letting the enemy gain the upper hand. Good work, as they say. You have my protection. Doused in oil! You must steer clear of fire! Em tưởng sáng anh nói endgame rồi. Thì phá đảo phần 1 gì nữa, đây là phần 2 mà. This ladder looks sturdy enough to climb. After you, Arisen. I've just recalled. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? Well done. Rồi tán đi thôi. Well now, whatever brings you here? These are perilous times to be wandering about. You'd have us evacuate with the encampment? I am touched by your kindness, friend, but we'll manage on our own. I couldn't bear to be pressed in among those crowds. Tận thế đến nơi rồi còn chẳng chó. Now, I'll hear none of that. I'll see you to safety, my dear, come hell or high water. Besides, I should hope this good soul has earned your trust by now. Helped me out of a tight spot on more than one occasion, if you'll recall. After all that goodwill and the long trek out here to warn us, we'd seem mighty ungrateful, turning our back on another helping hand extended only in kindness. Oh, very well, my love, if you insist. It seems we'll be accepting your offer after all, friend. Would you be so kind as to escort us to our destination? Let us see our charges to the encampment. But be mindful. The path seems much changed since last we walked it. A resounding success. Đúng rồi, hồi sáng mới là xong tutorial thôi. I shan't allow any further harm. Here we go again. Even now, the flow of time is not as it should be. Twould seem this is no longer the world we know. But who would effect such a change? And for what purpose?
This is a remarkable treasure we found. Perhaps fortune has deigned to aid us at last. I'd wager there's aught to be found here. Let us ponder how best to proceed. Ui. Má. Do not waste this chance. Must press home our advantage. Má, con phù thủy này mạnh quá. Delete hết kẻ địch này. In relation to that, often we call on you to carry the burdens we cannot. I must thank you. Your toil keeps me light on my feet. Got to be something hereabouts. I'll gather this. It might be of use. Well, here we are. How long before the evacuation begins, I wonder? Would you find Sir Ernesto and tell him we've arrived? Let him know that we'll wait here till the time comes. Tài thiếp có cho bấm 2 lần heavy attack rồi giữ nút nó đè xuống cắt cổ nhanh gọn. New discoveries await us. Thi thoảng mình bấm nó ra cái đấy mình cũng chả biết là bấm như thế nào. Chỉ biết là bấm heavy. Sir, I implore you to reconsider. Surely you can see that the situation is dire. How many times must I say it? I'll not be ordered about. Not by ye, not by anyone. Now bugger off and leave me alone. Lo, a ballista. Let us make use. Ah, good. You're back. I'm afraid there's another matter for which I must beg your assistance. It concerns the fellow I was just speaking with. Sir Lamond, his name is. The man's something of a regular at our hot springs. I sought him out to tell him of the evacuation, but he has flatly refused to join us. Eileen, thằng Lemon này thích tắm suối nước nóng quá, không chịu sơ tán. I must confess, I'm at a loss as to how I might convince him. Could I prevail upon you to try your hand? At this point, methinks anything I say will fall on deaf ears. Thích chết thì kệ cho chết chứ. It would be reassuring to have his aid. Shall we speak with him? There's no great shock to me. Methinks these climes are ill-suited to habitation. Indeed. Vermont feels a world away. Mình muốn thay lại cái con pon. Chắc không cần đến 2 đứa mét đâu.
Favorite on. À quên mất. Previously 2. We meet again, Arisen. At least I go knowing I fought to an unexpected reunion. A troubling rumor has reached my ears, and methinks I ought to share it. 'Tis said there is an illness spores can contract beyond the rift that inflicts unspeakable harm on those around them. As it progresses, the pawn gradually loses all self-control. You're no soldier, are you? I expect your journey. I'd not recommend camping. You'll awake beneath a blanket of ash. I can give you... Đây rồi. Giờ mình tự cắt được chiêu này. A roof over your head, at least. Always a pleasure. Oh, what does this say? Thorough perusal might reveal aught of interest. Cái thằng kia nó đâu nè. Rest all my equipment. All of the shots. I cannot begin to fathom what happened. Fancy meeting you here, cuz. Did you want something? Not this again. I'm here to live my life as I see fit. I'll not be ordered about by anyone. Not even you. Sao có lựa chọn này ta? Have him escort. Oh, bollocks. Of course you'd make a decent request like that. Aye, fine, I'll do it. Seeing as you're the one asking. Can't say I'll be glad to leave this place behind, but you've my word, I'll get him to safety. He seems to have acquiesced. Sir Ernesto will be thrilled to hear it, I'm sure. It's I'm healing Pat. waters draw upon the volcano. Always a pleasure. The waters of the hot spring have left us fighting fit. Now we... I know precisely when a curative is needed, Master. When I reflect upon my time as a mage.
My patience wears thin. I cannot thank you enough for all you've done. We shall fare much better on the road with Sir Lamond's arm to defend us. 'Twill be slow going, mind. We have wounded whom we must accommodate. Yet, come what may, I swear to see them all to safe harbor. Let me get that. How do you fare? Xong ở đây. Why bother carrying a lantern, if not to use it when light is needed? Let's finish this quickly. Feast your eyes on this. Dare I say it? We trounced our foe, well and true. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Endgame rồi còn chơi gì khác không anh? Chắc mình quay lại chơi 7 Rebirth. Sao mày bấm cái cứa cổ không được ta? Mẹ tự nhiên Dragon Force xong bây giờ trên quần áo nó cứ có cái hoa văn hiện ra nhìn xấu vãi. Trông như đồ dính bụi ấy. As a matter of fact, have you always pursued your current vocation over the course of your journey with the Elizabeth? When Tard, be sure to avoid open flame. It was a glorious success. Sao lại đi high five với thằng con kia? Enough to make one pity our foe. Chạy bộ xuống. Aught fell from the beast as it breathed its last. Ui, má, đau thế.
Is this a challenge arisen? See who can keep pace? Let us endeavor to keep up, though we are less fleet of foot. Oh, that's better. Many thanks. Còn kia có phép bắn đi hộ cái. Watch your footing, master. Losing your balance on a long line in the dark would be perilous. Ui, lộn. Was most effective. Too late. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Tread carefully. Sludges are about. Dạ, cái con kia Weakness, but its strength. đúng thế. Má lắm vậy. Feast your eyes on this. What are you doing? We are in the midst of Ôi. Thank you. I am in your debt. Làm slam vậy trời. foremost priority is to douse those flames. Vãi lìn lại rồng nữa.
Còn kia cắt phép hộ đi làm gì đây? Còn cắt cái quái gì? I would have us save as many lives as we can. We ought to choose our next destination based on the movements of the clouds. It seems we have arranged our foe. Đi theo bạn. Vãi lìn. Còn mỗi năm boom life. No solace in victory. Hẻo vậy má. Overconfident in our abilities. It's a painful reminder that fortune will not always favor us. It appears we found a ballista. This could grant us an edge in battle if we use it well. Hai master skill của sorcerer game này out damage mấy skill còn lại luôn. Nhưng mà nó phải cast được cơ. Đồng đội của nó phải tạo cơ hội cho nó cast được thì mới. Chứ còn sorcerer mà bị dí hoài không thì không cast nổi luôn. Nên là mình nghĩ là sorcerer sẽ là job khá là khó để solo. Khá là khó để chơi solo. I'll be sure to keep it in mind. Có lối lên không vậy? Yeah. What the fuck? What fell from the beast is a
Sao con cung thủ không có bắp? Chắc tí phải lắp thêm cái kéo dài thời gian bấp. Lắp cái augment kéo dài thời gian bấp. Sao thằng kia lại hết máu rồi? Just in the nick of time. I thought I was done for. Thank you, friend. This place does not have long left, I fear. We ought to get to safety, though I have to wonder if anywhere is safe now. I'd gladly accompany you, believe me. But the others here, well, suffice to say, they won't be able to join us. Follow me. You'll see what I mean. Ồ, mọi người ở đây bị làm sao? Đi đâu? I'd gladly follow me. You'll see what I mean. It is a jail of sorts, this place. A compound where we set captured pawns to work. They were supposed to be digging up old ruins or some such. I confess, I don't know all of the ins and outs of the operation. Underlings like myself were given orders, and little else, you see. A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? Ồ, mấy thằng tù nhân này xong thả chúng nó luôn đi rồi. Well, here you have it. They've been like this for a month straight now. They refuse to leave. You might as well try talking to a wall. You have more luck. I know they don't die like we do, but it seems cruel to abandon them here all the same. À, mấy con pawn đấy hả? À đúng rồi. Bị ảnh hưởng bởi Causeway. I never wanted to be here, you know, taking part in all of this. The enslavement of pawns doesn't sit well with me. I suppose that's why I can't bring myself to leave them behind. Either that, or the current state of the world helps to put things in perspective. At any rate, I've tried everything I can think of to get them out, but naught's done any good. I'm at rather a loss. The command came a month ago or more. We are to remain here, and so we remain. I implore you, Arisen. Take me with you. Mình ra lệnh cho bọn nó này. So they're staying here because they were ordered to remain. And they told you that, did they? Strange. I couldn't get a word out of them. I wonder why they saw fit to speak with you. But never mind that. More importantly, you've given me an inkling of the problem at hand. It was the Overseer's doing, methinks. When the world changed, that craven up and ran for his life. But on his way out, he used that artifact, the God's Way, to command the pawns to protect him. I expect that order of his is what the pawns were referring to. But why would they continue to obey when the man is long gone? Unless... Listen, friend. I've a thought. What say you have a look around and see what you can turn up? If the Overseer's command is indeed still in effect, it could be that he is lurking somewhere not far from here. Use that key to have a look around. It should open any doors you come across. Best keep your eyes peeled for the Overseer as well. Pawns need only obey the true Arisen. I suspect one of those spelled artifacts employed at the coronation is at work here. I suppose 'tis so.
'Tis locked, Arisen. Be on the lookout for a likely-looking key. All of the first stone. I do not understand. What has befallen our world? We need answers. Who would seek to end this world, and for what purpose? Trời đất, cửa ở đâu? Mở cửa nào trời? Overseer Lounge. Trong cái lều. Let me get that. Không có gì hết. Peruse at your leisure, sir. One never can have too many of these. What say we pounce one at the next foe we encounter? There's a ladder here. After you, Arisen. Ồ, cái trượng. Thằng quần què nằm chết ở đây. So the pawns were being held here by the power of this god sway. Now they ought to be free to make good their escape. Nó không phải key item. Splendid. Peruse at your leisure, sir. À đúng. Well met, sir. How's the day treating you then? Do you come again? I do so enjoy stocking up on supplies. Spending gold to make gold?
Is that not a contradiction? Indeed, you are correct. So, there was naught left of the Overseer but bones, eh? I'll wager he thought to take the pawns with him to the grave. He always was a spiteful old goat. At any rate, I'm well grateful for your aid. I only hope they'll heed my words as they have yours. But I'm not worried. I'll find a way to reach them in time, no doubt. My word! Isn't this the Godsway? With this, I'll be able to guide the pawns to the refuge without delay. Now there's no chance of any of them being left behind. Seems I've no end of things to thank you for, my friend. I appreciate all you've done here. I'll get the pawns to safety, don't you worry. Tis strange to think À, of có thằng God's lính tốt way bụng vậy. used to guide my brethren to safety. After all the woe they have caused us. Perhaps was somewhat overdone. I enjoy tackling fierce foes. Ồ, con này mặt đỏ rồi. Combat's thrills to gathering items. I found a place with some useful materials for Nice. Thế là coi như không còn gì, không miss cái gì nữa. But That went as well as we might have hoped. Let us cast our eyes about and analyze the situation. cần sơ tán checkpoint rest house không nhỉ? Gì kìa? Tận thế đến nơi rồi còn đánh lộn. You've pushed your luck too far. I'll not take that from you. Pray calm yourselves, good people. I will have none of this squabbling. Sir Manella, you don't understand. This scoundrel's the one who started it. No, you don't understand. This is no time for the people of Batal to be quarreling amongst themselves. We shan't weather this calamity unless we can recall our common purpose and unite our efforts towards it. Ah, Sir Arisen. You are returned, I see. With the world in such disarray, I could not stand to be away from my homeland. Thus did I return. I maintain order as best I can. But for every fire I extinguish, it seems 3 more are incited behind my back. But enough of my woes. What brings you here? You wish us to evacuate? Mayhap the idea merits some thought. After all, if we sit on our haunches, 'tis likely only a matter of time before we share the fate of Mel. Alas. The people of Batal are far from united in purpose at present. Should we proceed, unheeding of their divisions, I fear that our efforts would come undone ere long, with every soul at their wits' end. Conflict is like to spark at the slightest provocation. As such, before we take any measures, I would have you walk amongst the people, Sir Arisen. Behold their plight with your own eyes. And should you encounter any discord, pray do aught you can to resolve the people's quarrels and assuage their fears. Such efforts will doubtless allow the evacuation to proceed all the more smoothly. As for me, my work here is far from done. Let us part ways for now, and reconvene when you have accomplished all you can. Flared tempers are understandable given the circumstances.
Let us aid in mediating the quarrels arising in Bagbatal. Tis as you say. We meet again. Ồ, What brings you here today, cuz? Mind if I ask a favor of you? Cuz. Thanks, cuz. thằng quần què phản bội mình. Giờ lại còn đòi đi escort. Lên. Trong này lại đánh lộn à? Stand firm or they'll have us all. Ui rồi, ui rồi. Ui rồi. Em sợ. How might I be of service? Still in the fight. The cheek of you. Haven't you had enough yet? You're the one who started this. Stop this nonsense, the pair of you. Thế bây giờ phải làm gì ở đây? City unrest. Resolve the quarrel taking place. Hóa giải các mối bất hòa diễn ra trong thành phố. Các bọn này có đấm nhau nữa không? Hết đấm nhau rồi. Lại làm quét cho anh da đen à? Mẹ chúng nó cứ nhờ vả biết sao rồi. I've had well enough of your nitpicking. I reckon the world would be better off without you. Oi, you! Don't go poking your nose in our business. Aye, leave off or we'll make you. Gì vậy? Ôi giờ nó đánh mình thật đấy. Nếu mà mình đấm nó bằng tay thì... Hay là... Thôi đừng đánh tao. Chẳng lẽ ta phải giết chúng mày à? Ui ôi ông ơi. Phải nổi. Má cầm mình đại đao ra chém dân. Reckon you could just cut us down in the street? What's the matter with you? Eh? Fine, fine. We'll set our squabble aside for today. Má còn hổ báo quá. Oi! I saw it first. Why must I share with a fangless one? Bọn này phải cho ăn đấm. You there! You couldn't have come at a better time. Put this upstart in his place for me, won't you? Go on, lay into him. If that's what you think, why don't you mind your own business? Aye, clear off. Pretty well. Mỗi thằng một quả đấm. Ish, ish. You trying to nick our dinner? Ủa. Ui. Đấm chết mẹ luôn. Vãi cứt thật. Mẹ một cú móc. Không thể tin nổi. Hết chưa? Đừng đấm nhau nữa. Mà cái game này không có vocation nào dùng nắm đấm này. Làm nguyên cả mua set đấm đá. Chả được dùng bao giờ. You're just riding on your father's coattails.
You slander my honor, sir. I demand a duel. Chiến sự xảy ra khắp nơi vậy trời. No business of yours. Be gone. Now, Narborough, let's not be too hasty. If we are to duel, we ought to have a witness. Otherwise, who's to say the victor fought with honor? Aye, true enough. Without a witness, either of us could simply Combo kill the luôn other. chứ một còn một đấm. Disavow the use of any Nhưng mà underhandedness. mấy cái cú đấm trước nó kiểu chả thấm vào đâu ấy. Tự nhiên cái uppercut của ấy mẹ delete toàn bộ Hellbar luôn. Well, sir, what say you? Will you watch over us while I take this scoundrel to task? This knave dared to slight my honor. He said my swordsmanship was hardly fit to wound a training dummy. The bloody nerve of him. And I'd say it again. Thằng này bữa thế. It was Thằng your này ăn đấm mà đúng rồi. father's patronage that made you a sentinel, not your own skill. Thôi, thôi chúng mày đánh nhau đi. Let us delay no further. Come, Scario. Prepare yourself. Have at you. Úi rồi, úi rồi. What was that? I know you're made of sterner stuff than that. I trained you. Hai con tự provoke nhau. Xong hai con tự Wow. Mẹ, cao tờ kinh vậy. I'm not too proud to scarper. You're 10 times stronger than I'll ever be. You can do this. I know you can. I admit it. I underestimated your skill. Tự giảng hòa. The loss is mine. Nay, 'twas I who underestimated you. I'd thought to score an easy victory. Vãi lên change of host nhanh vậy. Tự động giảng hòa luôn. Tự động nhận lỗi cả hai bên. We owe you a debt, sir. Tis on your account that Thế giới này là some sense. vũ trụ nào chứ không phải vũ trụ mình đang sống. Were it not for your timely appearance, I'd wager this nonsense might have cost one of us their life. Indeed. Better to hone our respective skills than take up arms. Trung bình hai tanh đấm nhau. Như kiểu trong Pokemon có hai thằng gọi ra hai con Metapod, xong hai con Harden đến một quýt. It seems some things can only be resolved by crossing blades. But I doubt they'll quarrel again after this. My heart is... light as a feather after that exchange. Sir Arisen, I bade you assuage the people's fears, not cut them down in the streets. Vãi, nó biết mình đấm dân rồi. On account of your actions, word is spreading among the citizenry that any who squabble will be struck down. As such, the evacuation will likely meet with little to no opposition. Perhaps this bloodshed was not in vain, however. As 'twas I who gave you the command, I must bear the responsibility for you, though I cannot help but wonder. Was there truly no better way at any rate? I pray you to return to Empress Nadinia and apprise her of your doings. I must remain here to ensure no further squabbles arise. What say we report back to Empress Nadinia? Her Majesty ought be willing to commence the evacuation now. 'Tis easily done. Trời ơi, cái tay cầm trôi analog khó chịu vãi liền. Master, my heart knows no greater peace than when I'm by your side. Ồ, nó đứng đâu vậy? Ui,
chạy tít tới đây á? À đâu, vẫn là trong cung điện này. Her Majesty has begun her supplications. None may see her ere they conclude. Stay your hand, Vera. This... Come hither. We would speak with you. One of our ministers informs us that you have been espied in the city, resolving the people's troubles. You have our gratitude for your efforts, which have doubtless bettered the fate of this nation and its citizenry. Your journey continues, does it not? We wish you good fortune on your travels, wheresoe'er they may take you. Pray excuse the interruption, Your Majesty, but I fear time is upon us. I would see you prepared for the road ahead. Indeed. Forgive us, but we must take our leave. Farewell. That battalion and the Oi. rest down are now safely evacuated. I'm certain we can rely upon Fail escort request. A resounding success. Fail á? Sao fail escort request? À, mẹ, cái escort thằng da đen, mẹ cứ tưởng fail quest evacuate. Ồ, trong này vẫn còn gì đấy? Sao cái quét nó vẫn trỏ ở đây nhỉ? Mình có phải evacuate checkpoint rest down không nhỉ? Chỗ đấy không có teleport này, phải quốc bộ đến. Beg pardon, sir, but I can't let you on. Xe không chạy nữa rồi. We must needs do all within our power to forestall this impending calamity. Looking for aught in particular? When does my watch end?
Cáp treo cũng không hoạt động á. Này đâu có dịch vụ gì đâu. Tự thân vận động mà. Checkpoint xa vãi. Có ai biết có cần phải evacuate checkpoint không? Nếu không cần thì mình không cần phải chạy đến làm gì. Hết village còn ai không nhỉ? We seem to have arrived without issue. But are we safe here? That's right. I was telling you about... Now, this just as the Arisen command. Supposedly, the Brine have their... Google nha. Really now, you mustn't shirk your duty, lest you forget 'tis the Arisen we serve here. I'm well aware of that, thank you. À, mình không cần phải evacuate checkpoint và Hafe. Hafe là thuộc địa phận Vermin, checkpoints là thuộc Bambata. Thế mình không cần đến checkpoint. Hail, Arisen. 'Tis plain you've been training diligently in my absence. Con này làm gì đây? I'll not have you handling my tools. Thank you. Some call it cultured, I call it dull. Một chú rồng. Those are not mere clouds. They seem to possess a will of their own. To me. They are the cause of all of this misfortune. Naught can be made right so long as they remain. What the fuck? Ủa? Chết mẹ rồi. Tăng tim rồi.
Bám được vào cái cánh của nó. Delete theo bạn. Ok. That dragon was hideous to behold. Ủa, giết rồng ra được một cái áo luôn này. Cái này khá hay là sau một thời gian sẽ thấy bọn nó thật sự đi bộ di tản về C4. Xin vậy. Thế thì chắc chỉ cần di tản mũ vermin nữa. Chỉ có 3 khu. Thế thôi, về đây thôi. Nấn ná gì nữa. Về nơi chôn rau cắt rốn. Mayhap this ladder is here for a reason. Perhaps new discoveries await us above. À, phải di tản cả bọn ấy nữa, bọn tiên nữa. Quên. Thôi đi ngủ ạ. Mình vẫn còn thời gian. These are troubled times, but rest assured. Moonlit cũng cần á. Moonlit. Tôi đọc trên Reddit thì chỉ có 5 chỗ thôi. Cái chỗ khoáng làm giải phóng mấy con pon thì rồi nhé. Đích sai. À, volcano là cái... Volcano rồi. Volcano là chỗ suối nước nóng. Baka là vừa mới làm xong này. Còn lại là khu tiên với cả vermin là hết rồi. Our doors shall remain open and our beds soft. A soak in a hot spring before bed. Can there be a better... Our adventure continues. Come, we've much to be getting on with. À, không ai thuê pon mình. Ready to forge on? Đây 3.
Giờ mình sẽ qua giải phóng tiên. I've just recalled a little tidbit I heard from the locals. If you refer to changes in the military's makeup... I've heard the same. Trời đất. Không có pon dịch ngôn ngữ rồi. You needn't trouble yourself. Hai đứa kia dịch hộ đâu. I cannot stand to think that the world might be... Oh. You think we should leave the arbor? I am not sure my father will like that idea. Mặt em này trông hơi giống Daenerys nhỉ. But I can try to convince him. Please, follow me. Giọng em này nghe cũng mượt vãi. As arborist, Sir Taliesin is the leader of the elven people. Let us follow our guide that we might speak with him. Còn pon nãy mình vừa chết không biết có bị giảm affinity không? I know precisely when a curative is... Chết mẹ rồi, hình như bị giảm affinity à? Mặt nó không đỏ nữa. I know where we can find use... Mẹ con lìn rồng. Chẳng nhẽ lại phải quay về đi tắm suối nước nóng. Mà sơ tán mẹ rồi sao mà tắm nữa. Cái gì đây? Salma Arenfa, Alejandro Nande. Findelnar, nevea nolwende lis kemen. Morivin lis palan oio eromar meltol netara. Kasinke telpe nun findaler, nun mor arta her. Fionar elwe arfarne nenwen sur orne, iavstir lalastar. Barber cho nhiều affinity nhất à? Maganano? Để tí mẹ cắt cho về cắt chụp kiểu tóc. Morvani morivin Findelnar. Neveatara morivin. Lisfa aldakar kemen ros. Her yav morin garina like asar kemen ros iloratu anfirtara. Eteler karil morivin alkadar palan. Kemen nun lis alecano. Surne kemen ros herenon yav kuruir. Falis isil rod lintar. Ne yav alecano vea nun sinde lungtena. Nun lis amanda kill angadur femor. Chính ra cái chuỗi quest đi sơ tán tứ xứ này cũng hay phết. Kiểu unite people. Findelnar morivin orne osto. Firnis morivin. Morivin kemen turalecano. Menelum heroth mor karilm anardor. Alcarwa fir nun eldaya. Ane martir tindome ingarina fa alme Alcarwa. Sorne an fameltol. Vanelin hyror soron. Kasinke telpe nun finaler. Cái gì? Cutting of the arbor heart. Mang một mẩu cây arbor heart đi á? Mang đi và hy vọng nó có thể trồng được ở chỗ khác. Mà còn chả biết là bọn này đã sơ tán đến đâu. Lera nefir heranon, anne arteher firnis, nunnis.
Only time will tell whether the cutting shall take root. For now, let us make for the seafloor shrine. Mầm cây. Very well, if I must. Ô, thế là xong à? Không còn làm gì nữa. I enjoy tackling fierce foes and prefer combats when those clouds cover the... Bring the arbor husk cutting. Plant it in the soil. Phải check xem nó có trồng được không trước. Bọn này chưa đi ngay mà bắt mình biến lên đây để trồng. À, teleport được. Quên mẹ mất. We seem to have arrived without issue. But are we safe here? Use nó ở đây à? Trồng ở đâu? The sea was once here, and the brine with it. The sea recedes, and clouds of red now cover our skies. Fell omens abound. Hả? Trồng như nào? Không use được. Plant it in the soil. À, hay trên cái vòng tròn này. It was a pleasure to recount such good tidings. À, hóa ra là teleport. Mình cứ tưởng là bọn nó sẽ kiểu định teleport tất cả người dân đến một thế giới mới. Hóa ra là tất cả định cư đấy luôn à? Chỗ này nhìn nguy hiểm với là... À, bởi vì nó là trung tâm đúng không? Như kiểu nó sẽ bo hẹp lại vào giữa. Cái đám mây đỏ nó bo hẹp vào giữa. Thế thì trước sau gì chả chết. Lại cứ tưởng kiểu FF14
teleport đến một thế giới mới ấy. Chạy bo tạm thời à? Chạy bo tạm thời thế trồng cây làm quái gì? Casinque telpe nun finaler. Lera nefir heranon, anne artaher firnis. Aidalia anandor, nun lintan. Nenamboe yavstir uru findelnar. Kemen ros uru neter. Luintarmi kinalen meltol. Ne meltol linkan Palan hiar menran. Lis fa arnefane. Artehar lis manasvana fuinumen alekan. Bọn này phải chấp nhận sống chung với những chủng tộc khác thôi, chứ không thể là cứ cao sang trịnh thượng mãi được. Elorato ala nun mor artaher. Firnis an erumar isilrod. Nenwen mor aiwanon. Alcarwa fir nun eldaya menelume sur carilm. Iavstir lalasta. Nun falasmir malananon. Anamon. I thank you, friend. It would be no exaggeration to say that you have saved my people. Your fight continues, does it not? Be well, and come back safe. Chết. Mẹ, đúng là phải tuyển một con mage riêng thật chứ không tự mình làm mage được. Tự mình làm mage đồng đội lại lăn quay là chết. Xong lại bị trừ affinity. Quên. Ơ kìa. Ngoài gì nữa? Mình nhớ bản trước là ném cái này trong nhà được mà ta. Rồi con kia đi cắt tóc với tao. Từ từ á, đổi pon á. Olivia này không level up nữa. Chẳng lẽ thằng chủ chơi đến tầm level này là nghỉ rồi? I happen to understand Elvish, Master. I expect you'll find my time. Ồ, full skill support. Ngon đấy. It's useful. It was a fine adventure we shared.
It will be an honor to serve by your side. Have you business with the guild, sir? I should be glad to assist you. Do come again. Đi cắt tóc. Và trong cái thế giới này, nghề thợ tóc là nghề vua của mọi nghề. Cắt một lần cắt tóc 10.000. 10.000 vàng. Change hairstyle. Main pawn. Tóc với chặt tai. Chính ra cái bọn Fuji này chỉ có mỗi 2 kiểu này là hợp nhất. Xếp gì lâu vậy trời. That's a good look on you. Do stop and have a look. I've wares of every ilk. Đâu rồi? Tỏ mặt chưa? I know precisely when a curative is needed. Mặt nó đéo đỏ. You'll never fall in battle so long as I'm around. I'm yours to command. What might you be looking for? First impressions count for much. If you like, I can recommend you. Mẹ chứng tỏ một lần chết trừ nhiều affinity vãi. So very charming. I enjoy tackling fierce foes and prefer combat's thrills to gathering items. I am Không đỏ nhỉ. Hai đứa đi tắm suối nước nóng nhỉ. Còn 2 cục teleport. Good day, sir. What might you be? Giờ dân sơ tán mẹ hết rồi. Sao mà tắm được nữa? Need anything? Hết Fairy Stone à? Stop by again soon. Not buying? That's just as well. Cooldown 10 phút mỗi action. Browsing was enough to scratch the itch in my case. Mẹ không spam được à?
Còn mỗi cái suối nước nóng, nhưng mà cái suối nước nóng giờ chả biết có xài được nữa không. Trời, mẹ đen vãi. Đã mắc rồi. Giờ chẳng lẽ lại đi đánh nhau. Farm hi-fi. Đợi thêm 10 phút nữa, cắt tóc thêm lần nữa xem sao. À, mình sẽ save from... Mình chưa... Như thế nào nhỉ? Lần trước mình đánh con rồng là... Lần trước hay là sau khi mình xếp in nhỉ? Sau khi xếp in mẹ rồi. Tự nhiên lại bay đến half làm gì không biết. Thôi, chịu rồi. Mà không đòi thôi. Come to think of it, when I reflect upon my time as a mage, I can only assume I did not live up to your expectations. Now that I'm a warrior, naught shall stand in our way again. My steel will topple every foe in our path. Gathering materials makes for dull work indeed. Have no fear, Master. I'll fare all right without you for a little while. Ồ, cái này lên nói chuyện với thằng Sven hay là nói chuyện với Captain Brand à? Thằng này chả làm cái mẹ gì. Ah, my friend. Full glad am I to see you. If you have come on pressing matters, might I ask you to first bring them to Captain Brandt? Nói chuyện với Captain Brand. Ngoài trời nhìn kinh vậy. Ôi. À, nó là màn sương mù. Some skills can only be honed on the battlefield.
Nhưng mà cái game này đó giờ có bao giờ nó giải thích tại sao Brian chỉ nuốt sinh vật cạn mà không nuốt sinh vật sống dưới nước không? Tất nhiên là ngoại trừ lý do Capcom lười không làm animation bơi. Kiểu cái game này mọi thứ có thể giải thích bằng lo, nhưng mình thấy mỗi cái đấy là chưa thấy nó giải thích bao giờ. If I were your master, I'd not leave this unread. Nãy giờ được 10 phút chưa? Chưa được. You would have me evacuate the city? I see. Mayhap 'twould be for the best. Ever since the fall of Melve, the citizens of Vernworth have lived in fear that their homes are next to be assailed. If there is safe harbor to be found elsewhere, I believe we have naught to lose by seeking sanctuary. But I doubt I could convince the people of this city to abandon their homes, however terrified they may be. Methinks your majesty would do better to ask this of the Regent King. After the false sovereign vanished and the world was altered, His Grace has been the one keeping order here in Vermont. Thằng vua pha kè biến mất luôn và con nữ hoàng cũng chả biết đâu luôn. If the people will heed anyone, 'tis him. Maintaining order in Vermont must be quite a Vai. Regent King. Vừa chạy đi nói chuyện thằng kia xong rồi bảo nói chuyện thằng này, xong gặp thằng này lại bảo nói chuyện thằng kia. Được 10 phút cho nhỉ? Mười phút rồi đấy. Rồi, 10 phút rồi. I've wares of every ilk. First impressions count for much. If you like, I can recommend you a new hairstyle. Very charming. Vào mặt đi mày, tao tốn tiền quá rồi. Would that this moment might last an eternity. Không có tác dụng, trời ơi. Why? Hay rồi. Bỏ cái mũ qua tao xem nào. I suppose I could indulge you. I know precisely when a curative is needed. Để mà chết có một lần mày dỗi mẹ luôn. Mà có phải lỗi tại tao đâu. Tại mày ngu đấy bộ. There's a ladder here. Perhaps new discoveries await us above.
Có vẻ như canon phần 1 chỉ là delay cycle nên ngầm hiểu là thế giới đi đêm một bị nuốt chửng, nên mới thấy Grand Soren nằm dưới biển. Wow. Cái phế tích này là Grand Soren á? Em không có để ý luôn. Thật không vậy? Grand Soren. Hình như đúng thật. Map giống y hệt à? À đâu, đều giống lắm. Đã có lúc nào nhắc tên cái phế tích ấy chưa nhỉ? Do you know how long you'll be? I only ask so that I might adopt the most effective stance Đúng rồi. to recuperate my strength. Nói chuyện với nó nữa. Tis not our place to hurry the arisen. Mày đâu rồi? Đứng yên đấy. À, mình vừa nói chuyện rồi I mà. enjoy tackling fierce foes. You are in good health. Hay là nó chỉ đỏ mặt đúng một lần đấy thôi nhỉ? Cô Pew vậy đấy. So you've come. I'm glad to see you. Captain Brandt has already apprised me of your proposal, a full-scale evacuation of the citizenry. Truth be told, I had reached the same conclusion. So long as we cower within these walls, we must live in fear of going the way of Melv. My ministers have approved the plans, and I have petitioned the encampment survivors and the Thieves' Guild for aid. The only remaining obstacle is my mother. She has set herself stubbornly against any such flight. Bà này vẫn còn sống à? I have tried to make her see reason, but of late she has taken to shutting herself in her chambers. However, I fear that my position permits me to entertain her fancy no longer. I must put the needs of the common folk before her selfish whims. Now, there are a few matters I must attend to before we can evacuate. And I would fain welcome your assistance. We will require several ox carts to carry the sick and aged out of the city. Xe bò. Might I prevail upon you to petition the merchant at the ox cart station in the west of the city for their use? You may assure him that the royal treasury will foot any and all expenses. Tập trung xe bò để sơ tán người dân. Queen Regent Disa hardly leaves her chambers, and all her meals come back scarcely touched. Nữ hoàng bỏ ăn. Between you and me, I fear for her health. Queen Regent Disa, between you and me, Have you come to claim my life, Arisen? Well, far be it from me to deny you. But I shall go to the grave with a smile on my lips, for I have no regrets. All I did for my darling son. Con bà giờ làm vua rồi gì nữa? Sướng thế gì? I have no intention of begging for mercy. Con bà làm vua rồi còn muốn gì nữa? Do with me as you will.
I must be vigilant. The townspeople depend on me. Suppose I'd best earn my keep. I only pray. This quiet makes me itch. I've got to focus. Shift's only just begun. Oh. Good to see you, Master. Be gone with you, ruffian. These carts are mine. I paid good gold for them. And if you think I'll surrender a single one, you'd best think again. I require the use of all of them to transport my wealth to safety. Dùng toàn bộ xe bò này để chở của cải của tôi đến chỗ an toàn. Fine. What are you doing? Put that away. No, spare me. I pray you. Tao làm gì đâu? I fear for my life. Nó chạy mẹ rồi. Well, reckon he won't be coming back here in a hurry. As a matter of fact, I'd like to thank you for that. It didn't sit right, see? Having my wares claimed by some puffed-up minister trying to save his own skin. Anyhow, as long as I've got my gold, who takes the carts is no concern of mine. And if that craven comes crawling back, I'll tell him bandits took them. They say a crisis reveals one's true character, but that man was no less miserably selfish than he always seemed. 'Tis as you say. Đợi đây thêm 1 phút nữa. Cắt tóc thêm phát nữa. Tốn tiền vỡ lờ. Do stop and have a look. I've wares of every ilk. Barely dragged my ass out of bed. Barely scraping by. Dùng sách đổi cho đỡ tốn. À nhỉ. Mình mua được bằng Rift Crystal mà đúng không? Good day, sir. What might you be looking for? Dead on my feet. 10.000 Rift Crystal. Chả làm mẹ gì. Interested in my wares? Go on, have a look. Cái sách này nó cũng tính à? Sách này là thay đổi toàn bộ. Thay đổi toàn bộ appearance. Chắc chỉ cần là barber là được. Pleasure doing business with you. Might as well take a look while you're here.
Fancy a look at my wares? Mayhap this ladder is here for a reason. After you, Arisen. Chắc lại dành 10 phút cho. One of these days I'll buy myself a manor. Do stop and have a look. I've wares of every ilk. 10 phút rồi đấy. First impressions count for much. If you like, I can recommend you a new hairstyle or manner of face. Mình có muốn thay đổi gì không nhỉ? Straightforward. Chắc là không. Why, sir, you look exquisite. Đâu rồi? Good day, sir. What might you be looking Ủa? for? Biến mẹ đâu rồi? À đúng rồi. I know precisely when a Eo có tác dụng luôn. master. You'll never fall in battle so long as I'm around. Làm gì mà một lần chết mà đến 3 lần cắt tóc không lại được là sao? Sao cái chết nó punish ghê vậy? Mà đâu phải lỗi tại mình đâu. Have no fear, master. I'll fare all right without you for a little while. Thôi giờ chỉ có copium là nó chỉ đỏ mặt một lần. Mấy đứa NPC khác nó vẫn đỏ mặt mà nhỉ? À phải nghĩ cách sơ tán con mẹ nó chứ. Con mẹ có dùng vũ lực lôi đi được không ta? I fear you loathe me, Arisen. But I suppose that is only to be expected. Lôi đi. What are you doing? Unhand me at once! Guards, help me! Chết mẹ. Đi sang bên kia đi. Đấy, mẹ con nói chuyện nhau đi. You have brought mother to me. I see. My thanks, friend. Thật luôn? You have done me a great service. Thật à? Sven. Vãi lìn. Ngẫu hứng thế thôi mà đúng là cách giải quyết à? You may leave us. Now that we can speak without a door twixt us, I am confident that I can persuade her. Mother, I beg you, join the evacuation. You need not fall with this city.
I would not see you take your crimes wholly on your own shoulders. That weight is as much mine to bear as 'tis yours. My son, you truly would make a fine and goodly ruler. Your kindness will save many lives. Of that I have no doubt. Goodly ruler. Goodly chứ không phải là well. Ah, you've returned. How fares your procurement of those carts? You do? My thanks. That puts paid to the last of our preparations. I will inform the citizenry forthwith. Ồ, thế xong rồi đấy. Evacuate toàn bộ người dân. Rồi. Đã đến lúc kết thúc game. Có mỗi việc con Pon chưa giải quyết xong. You evacuate the people of Vernworth. Hết quét. Ồ, cái gì đây? Hết quét rồi, trò đi đâu? Sao nó lại trỏ ở đây nhỉ? Tao vừa ở đấy đi ra xong. À, nó giờ nói chuyện thằng này. I'd fain aid you, however, I've a favor to ask. Might I depend upon you? What? I am grateful. Thằng này bị rồ à? Này còn escort đi đâu? Mình check lại khu suối nước nóng xem có tắm được nữa không. Còn mỗi 2 cục teleport à? Xuống kia xem mua thêm được không. Need anything? Đồng ao rồi. Many thanks. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeep understands. Gold is a resource best spent judiciously. Để cố cắt tóc thêm lần nữa. 2 phút nữa.
I enjoy tackling fierce foes and prefer I'm yours to command. Ồ, con mẹ ra đây. What is your intent? What do you hope to achieve? We'll have our chance. I am glad your majesty has seen fit to assist the Regent King. His Grace has need of stalwart allies to stand by him in these trying times. Xong game này chơi game gì không? Nhắc quay lại chơi nốt 7 remake thôi. Stella là ra ngày bao nhiêu nhỉ? Xong tháng này có DLC của Mất Chất 16 nữa. Stella là ra cuối tháng 4. 3 tuần nữa. Từ giờ đến lúc Stella ra chắc cũng không có kịp finish 7 rebirth. Ok đấy, 10 phút này. First impressions count for much. If you like, I can recommend you in... Không chắc là quyển sách nào có cộng Affinity không? Có stream không đấy? Chắc là có. Rebirth thì cứ tiếp tục thôi. Ooh, very nice indeed. Do stop and have a look. I've wares of every ilk. I know precisely when a curative is needed. Không có tác dụng. Master. You'll never fall in battle so long as I'm. Wow. Tao cắt tóc cho mày 4-5 lần rồi. Chết có một lần làm gì dỗi kinh vậy. Để xem có tắm suối nước nóng nữa không. We've made it then. What's our first order of business, Arisen? Ôi bọn này nó đi hết rồi. There's a ladder here. Perhaps new discoveries await us. Ồ, vẫn còn đây, vẫn còn người đây gì? Sao thằng? My talents lie in combining materials, À, and I'll use them. on. Yes. Reset đi. Good day, sir. What might you be looking for? Để Google xem là nó như nào.
Pawn ability system. Pawn affinity sẽ max ở 1000 điểm. Pawn với affinity từ 620 đổ lên thì sẽ có dáng đứng khác. Cũng có thay đổi tông giọng và thậm chí là đỏ mặt. Thế tức là đỏ mặt cũng chưa phải max đâu. À đó. Theo một số nguồn cho rằng thì pawn với điểm affinity 620 đổ lên thì sẽ fall in love với Arisen. Và từ đó sẽ có một cái special dialogue cuối game. Really now, you mustn't shirk your duty, lest you forget 'tis the Arisen we serve here. Nói chuyện. Well aware of that, thank you. Nói chuyện là cộng 2 này, Hi-Fi cộng 5. Hot Spring cộng 10. Barber cộng tận 50. What the fuck, nãy giờ phải Barber 4-5 lần rồi đấy. A peculiar sensation filled me during my time with Lord Phasus. Though I was unconscious, I could always sense your presence, Arisen. Nó không ghi là một lần. So my faith in our bond remains steadfast. Nó không ghi là một lần chết bị trừ bao nhiêu. It was an ordeal indeed, and there is much for us to ponder. But for now, we must find a means to forge ahead. Vô lý nhỉ? I know precisely when a curative is needed, Master. Một lần chết bị trừ bao nhiêu ta? Một lần chết trừ có 25 mà làm gì mà... Barbershop visit, it does not matter which option you took, it will always keep... Something needs to be changed. Tất nhiên là phải thay đổi thứ gì đó. Exit out the window change. Does not get grant affinity point. Hình như nó chỉ... I enjoy tackling fierce foes and prefer flow of time is not as it... Hình như nó chỉ đỏ mặt có... Nó không phải lúc nào nó cũng đỏ mặt. I've just recalled a little tidbit I heard from the locals. If you refer to changes in the military's makeup, I've heard the same. Indeed. Tell us, there's been a shift in the chain of command. Cái đỏ mặt nó có cooldown, không phải lúc nào nó cũng đỏ mặt. Đúng rồi, blush là gián đoạn. Copium đi, mẹ. Bao nhiêu tiền cắt tóc rồi, không có lý nào mà không max được affinity. Thôi, đã đến lúc endgame. Từ lúc bỏ đĩa DD2 vào em không lấy ra được luôn, thành ra FF7 em chơi đệm. Cũng giống mình. FF7 bị cho ra chuồng gà luôn rồi. Thực ra bây giờ quay lại FF7 cũng khá là khó. Tại đang thích cái open world của trò này rồi. Qua bên kia lại kiểu Ubisoft checklist. Ngại vãi lìn. Mình có cần làm gì nữa không?
Mẹ mang mang cả thằng Sven đến đây. Make sure là mình đã làm hết mọi thứ. Max hết vũ khí. Giáp dùng các kiểu. End đi. Come to think of it, Wow. Toàn bộ đám mây tụ lại thành một con rồng. Ôi, sao lại bị Dragon Plague rồi? What? Ủa, thế này được chưa? Nhìn có vẻ giống. Nó yêu mình quá nên nó không dám làm hại mình. Ủa, thế thôi à? Dialogue đâu? This again. Vẫn photomod được. À, không có chụp được. Cái gì đấy? What? Đùa nhau à? Ôi! Ấy! Con này to thế! Ui! Ui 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 ui! Ủa?
Ôi, đây rồi. Làm gì đi em? Wow. Sao lại auto skip? Such Master, such joy I feel. You have given me a gift beyond measure. A fledgling will that bursts within my breast. If for your sake, I would fain relinquish all I have. ngon rồi. All that I am. Cảm động vai. Ui. Chết luôn. Bao nhiêu tiền cắt tóc của tao? Ui. Oblivion fades. This tale's end has been unwritten. My heart, it aches. A new world comes. A new tale is set to unfold. Yet it seems I will not be there to watch it. Này là chứng tỏ Arisen cho Pawn đủ will để Pawn thành human. Nó phải có tình cảm thì nó mới có ý thức được như vậy chứ. Vãi lìn giật. Xong rồi. Chấm dứt vòng lặp. May quá không phải đánh boss. Hay. Được. Mình thích cái ending này hơn ending bản 1. Lên cutscene pre-render mà nó cũng giật được nữa. What the fuck, Capcom? Game nặng đến mức cutscene pre-render cũng giật được. Cây nó mọc lại này. Thằng này hoàn lương rồi mà. Hay phết nhở, kiểu cốt truyện nó chẳng có gì đâu ấy, nhưng mà mấy cái mẩu chuyện của NPC nhỏ nhỏ này nó gộp lại thành một cái trải nghiệm hoàn chỉnh ấy. Không cần phải có một cái cốt truyện quá đồ sộ như là những cái game RPG khác.
chờ phê game làm cốt truyện thôi. Cái này không thể làm video cốt truyện được ấy. Nếu mà làm thành video kể thì nó chả ra cái gì luôn. Game này đúng là phải tự chơi. Game này may ra chỉ có làm video lo được chứ cốt truyện không có gì để mà kể luôn. What the fuck? Thằng này là ôi, Eureka còn thua thằng Layman. Anh da đen đứng thứ 3 mà lại được con rồng chọn. Olivia là ở đây là mấy con pawn được mình dùng nhiều nhất. Trời ngầu vãi. Du hành cùng nhau sau 177 ngày. Làm thế quái nào thằng Lemon lại là thằng cao affinity nhất vậy? Hai game 2. Đúng rồi, câu chuẩn xác đấy, cốt truyện chỉ là cái nền cho cuộc hành trình thôi. Còn cái cuộc hành trình nó diễn ra như thế nào là do hành động và quyết định của người chơi hết. Để mình sẽ suy nghĩ xem là mình sẽ làm một video review như thế nào. Tại thích game này quá nên là chắc sẽ làm một video review. Có tất cả 4 giọng lồng tiếng cho main với 4 giọng lồng tiếng cho pawn này. Main pawn. Vẫn hơi tiếc tại vì bị miss mất cái questline của Jennifer. Questline của Jennifer nó bắt đầu lúc nào mình không biết luôn. Hình như là bị miss mất cảnh nóng luôn. Nhưng mà thực ra mình vẫn miss một cái ending. Đấy là cái ending, cái normal ending ấy. Vì hình như bình thường mọi người chơi là mọi người sẽ coi cái ending ấy trước, xong rồi mới vào chu ending. Nếu làm thì Wilhelmina sẽ xuất hiện trong cutscene. Chả biết như nào nhưng mà nó biến mất luôn, như kiểu chết luôn rồi ấy. Lần cuối cùng mình nói chuyện thì nó bảo là đang tham gia một cái gì ấy, đang đi dự một cái sự kiện gì ấy, xong rồi mất tích từ đó giờ luôn. Tặng cho một cái nhẫn internal bond xong rồi mất tích mẹ luôn. Miss mỗi cái đấy.
Bây giờ xong cái cutscene này có load lại được để xem cái cutscene normal không ta? À cái ending normal chứ. Ôi, ông này ông dám đẩy thuyền ra biển luôn hả? After credit. Ủa là sao? À tức là không có The Bride nữa hả? Ông ấy dám đi thuyền ra biển. Level 69. 92 giờ chơi. Giờ cúp DLC. Đúng rồi. Cái con rồng cuối cùng mà mình đâm chết nó đại diện cho The Bride. Thế có nghĩa là bản sau hoặc là DLC mình có thể bơi. Và cái game này sau một tuần doanh số là bao nhiêu nhỉ? Hình như là 2,5 triệu bản. Mình nghĩ thế là cũng khá đủ để Capcom consider việc làm DLC hoặc là làm bản tiếp theo. Lúc đấy chắc có kinh phí để làm animation bơi được rồi. Ôi, mình không có option để load. Mình không có option để load lại cái ấy nào. Load lại cái đoạn ngồi lên ngai. Thôi, thế xong rồi. Thank you mọi người đã theo dõi hết toàn bộ cuộc hành trình của mình trong DD2 nha. Hy vọng là mọi người sẽ thích cái series này. Còn bây giờ thì chắc là end stream thôi. Ngày mai mình sẽ quay trở lại với 7 Rebirth. Thế nha, bye bye mọi người, chúc ngủ ngon.